Lời sấm truyền kinh hoàng. Năm 2025, Trung Quốc có thoát khỏi đại nạn. Kinh tế khó khăn, việc làm bấp bênh, dịch bệnh bùng phát, ngày càng nhiều người Trung Quốc tìm cách rời khỏi đất nước. Người giàu di cư, người nghèo tháo chạy, thậm chí bao gồm cả con đường bất hợp pháp. Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang xem chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Sống ở cường quốc kinh tế lớn thứ hai thế giới, theo lẽ thường, người dân Trung Quốc phải tự hào và cùng nhau đoàn kết phát triển đất nước. Nhưng chớ trêu thay, đây lại là quốc gia có số triệu phú di cư nhiều nhất trên thế giới. Vì sao lại có chuyện ngược đời như vậy? Hãy cùng Triết lý nhân sinh tìm hiểu trong video ngày hôm nay. Quý vị thân mến, theo báo cáo mới từ công ty tư vấn di cư toàn cầu Henry & Partners, Trung Quốc là quốc gia ghi nhận số lượt người rời khỏi đất nước nhiều nhất thế giới. Trong năm 2023, có khoảng 13.800 người có tài sản nhiều hơn 1 triệu đô đã rời khỏi đất nước. Năm 2024, con số này ước tính rơi vào khoảng 15.200 người. Những điểm đến di cư được yêu thích nhất của họ là Mỹ, Canada, Liên minh châu Âu, Singapore, Nhật Bản và Hồng Kông. Singapore lâu nay là một điểm đến hấp dẫn với giới nhà giàu Trung Quốc nhờ vị trí gần gũi, mối liên hệ về văn hóa cũng như là ngôn ngữ. Tuy nhiên, quốc đảo này đã siết quy định với dòng tiền từ Trung Quốc. Gần đây, Singapore từ chối cấp phép cho 2 cá nhân người Hoa muốn thành lập công ty quản lý tài sản cho nhà giàu sau một vụ bê bối rửa tiền. Phương pháp lập công ty quản lý tài sản là một cách phổ biến để lấy quốc tịch Singapore của giới nhà giàu Trung Quốc. Xu hướng người giàu Trung Quốc di cư ra nước ngoài đã tồn tại nhiều năm, nhưng sự bất mãn đối với chính quyền Trung Quốc dường như đã bùng nổ trong thời gian phong tỏa dịch COVID-19. Sau khi nới lỏng các biện pháp kiểm soát dịch bệnh, ngày càng có nhiều triệu phú tăng tốc di cư ra nước ngoài. Kênh Al Jazeera ngày 8 tháng 1 đưa tin, 5 năm trước cô Mạnh Kiến từ Thượng Hải đến Hồng Kông để tự tặng cho mình một món quà sinh nhật đặc biệt, bảo hiểm bệnh hiểm nghèo. Cô Mạnh Kiến nói, tôi không tin rằng hệ thống y tế và thị trường bảo hiểm của Trung Quốc có thể cung cấp cho tôi những gì tôi có thể cần trong tương lai. Vì vậy, tôi quyết định mở một tài khoản ngân hàng ở Hồng Kông để mua bảo hiểm. Vì lo ngại chính quyền Bắc Kinh gây rắc rối, cô không muốn tiết lộ tên thật của mình. Kể từ đó, khi tài sản của Mạnh Kiến ngày càng gia tăng, cô chỉ mở rộng các giao dịch tài chính bên ngoài Trung Quốc. Hiện nay, thì phần lớn công việc của cô được thực hiện qua Hồng Kông, và gần đây cô đã mở một tài khoản ngân hàng ở Singapore và chuyển hầu hết tài sản của cô vào đó. Cô nói, tôi không muốn để quá nhiều tiền ở Trung Quốc bởi vì cô cảm thấy trong nhiều khía cạnh tình hình hiện tại của đại lục không tốt lắm. Trên thực tế, nhiều người đã thực hiện bước đi tương tự như cô Mạnh. Bài báo xu hướng của nhóm người giàu tại Trung Quốc do Viện Huron công bố vào tháng 3 năm 2024 cho thấy gần 40% các gia đình có tài sản cao được khảo sát đang xem xét việc di cư ra nước ngoài. Kinh tế Trung Quốc đang đối mặt với một trong những thách thức lớn nhất trong nhiều thập niên. Tốc độ giảm tăng trưởng kinh tế thấp hơn nhiều so với xu hướng lịch sử. Tỷ lệ thất nghiệp của thanh niên vẫn cao, duy trì trên 17%. Chi tiêu của hộ gia đình chỉ chiếm khoảng 40% GDP, thấp hơn nhiều so với mức trung bình toàn cầu, và thị trường bất động sản tiếp tục rơi vào tình trạng suy thoái kéo dài, với giá giảm khoảng 8% so với đỉnh điểm. Trong khi đó, trong những năm gần đây, từ công nghệ đến tài chính và tư vấn cá nhân, nhiều ngành nghề đã bị chính quyền Trung Quốc tấn công mạnh mẽ, khiến cho giới doanh nhân cảm thấy căng thẳng. Việc các doanh nhân nổi tiếng biến mất cũng đã khiến cho giới kinh doanh lo lắng. Vài năm gần đây, thì việc các doanh nhân Trung Quốc đột nhiên biến mất không còn là điều quá xa lạ. Nếu nhớ về năm 2021 và nhớ về Jack Ma, hẳn quý vị không thể quên vụ mất tích suốt mấy tháng. Đằng sau đó là một cú vạ miệng lịch sử có giá hàng chục tỷ đô. Ngày 24 tháng 10 năm 2020, Jack Ma, người sáng lập Alibaba, phát biểu tại một hội nghị về tài chính tiền tệ rằng sự bất cập của hệ thống ngân hàng đã tạo ra một hệ thống tài chính kém phát triển, và cho rằng các công ty tài chính công nghệ có thể giải quyết vấn đề này một cách dễ dàng. Phát biểu ngay lập tức làm phật ý các quan chức ngành ngân hàng Trung Quốc đang tham dự
và tất nhiên cũng khiến cho Chủ tịch Tập Cận Bình không vui. Kết quả là Jack Ma đã có 3 tháng biến mất trên truyền thông, không thể lý giải nổi. Có thể thấy rằng ở Trung Quốc thì bất cứ khi nào hay là bất cứ ai cũng có thể biến mất hoặc là bay hết tài sản chỉ sau một đêm. Có một sự thật rằng bất kỳ ai có thu nhập vượt 100 triệu tệ, khoảng 346 tỷ đồng, khi bị kiểm tra tài chính, chắc chắn sẽ bị phát hiện ra vấn đề và đối mặt với nguy cơ ngồi tù. Vậy nếu bạn ở vị trí của họ, bạn có muốn rời đi hay không? Quả thật, làm người giàu ở Trung Quốc vốn không dễ dàng gì, nhưng làm người nghèo thì lại càng khó khăn hơn nữa. Hưng Duy sinh 35 tuổi, quyết định chạy khỏi đại lục vào tháng 5 năm 2023. Anh đã mất một tuần đi từ Tây Ninh, thủ phủ của Thanh Hải, tới Quito, thủ phủ của Ecuador. Người đàn ông này tới Ecuador vì đây là nước gần Mỹ nhất, không yêu cầu visa với người Trung Quốc. Hưng đã quá tuyệt vọng và muốn rời đại lục. Năm 2020, cả cha mẹ anh qua đời, mẹ bị ung thư, cha bị bệnh tim. Anh bán hầu hết tài sản để lo y tế cho họ. Sau đó, anh mượn tiền của bạn bè để kinh doanh online nhưng thất bại trong đại dịch COVID-19 do chính sách Zero Covid. Hết tiền, cạn hy vọng, Hưng quyết định bắt đầu lại. Anh nói, Mỹ là lựa chọn hiển nhiên với anh và nhiều người di cư. Hưng tham gia các nhóm trên WeChat và Telegram, nơi mà có nhiều người chia sẻ hành trình tới Mỹ. Các nhóm này có cả hàng chục nghìn thành viên. Anh nói rằng, quá nhiều người muốn ra đi, bạn không thể tưởng tượng được đâu. Hưng không mua vé máy bay từ đại lục sau khi mà biết tin nhiều người bị từ chối không được bay. Anh đi tàu tới Hồng Kông, rồi bắt máy bay đi Thái Lan, xong đến tiếp đó là Istanbul, và cuối cùng là Ecuador. Vương Thành Vĩ 32 tuổi đi cùng vợ, bố mẹ vợ, con gái 7 tuổi và con trai 14 tháng tuổi trên con đường nguy hiểm này. Vương kể lại, đi thuyền hết 2 tiếng, thì con tôi khóc suốt cả hai. Tôi sợ nó không thở nổi. Tôi sẽ không thể quên được tiếng khóc đó. Khi Vương và gia đình tới được biên giới Mỹ-Mexico, một băng tội phạm ở đây đã gií súng và yêu cầu mỗi người nộp 800 đô la Mỹ. Họ phải lột cả đồ để chúng thấy họ đã nộp hết tài sản trước khi vượt biên giới. Vương từng có nhà máy may mặc ở thành phố Ôn Châu, chuyên xuất khẩu hàng nữ tới châu Âu. Trước đại dịch thì anh có 30 đến 40 công nhân và kiếm được lợi nhuận khoảng 30 đến 60 nghìn đô la Mỹ mỗi năm. Anh và vợ sống thoải mái, có nhà và xe hơi. Nhưng đại dịch đã khiến anh phải đóng cửa nhà máy. Sau đó thì chồng chất nợ nần. Năm 2021, Vương làm nghề lái xe công nghệ, nơi anh gặp nhiều tài xế khác trước kia cũng là chủ doanh nghiệp. Gánh nặng kinh tế ngày càng tăng, khiến mỗi ngày anh đều nghĩ tới việc tự kết liễu bản thân mình. Anh trai Vương đang sống ở Los Angeles, nói với anh về con đường bộ tới Mỹ. Anh bán nhà mang theo toàn bộ số tiền tiết kiệm và hạ quyết tâm ra đi. Các chuyên gia cho rằng, làn sóng người nhập cư trái phép tới Mỹ cho thấy một bức tranh bi quan đến mức khó tả. Victor Shi, chuyên gia về kinh tế Trung Quốc ở Đại học California San Diego, nói rằng tình trạng di cư bất hợp pháp lớn như vậy rất bất thường với đất nước có thu nhập trung bình và kinh tế tăng trưởng như Trung Quốc, vì rõ ràng đi bất hợp pháp rất rủi ro. Tôi nghĩ nó cho thấy phần nào nỗi tuyệt vọng, chứ rất khó giải thích thuần túy từ góc độ kinh tế. Tôi nghĩ phần nhiều là vì chính sách. Trước kia hầu hết người di cư Trung Quốc đi bằng con đường dễ hơn, visa du lịch hoặc là đại học. Nhưng với một số người trung lưu, lựa chọn đó giờ không còn. Đi học thì đắt đỏ, trong khi visa ngày càng khó xin do quan hệ song phương xấu đi. Rất nhiều người giờ chọn con đường nguy hiểm, như là nhiều cướp bóc rủi ro và có thể là cái chết khi mà đi xuyên qua rừng để tới biên giới Mỹ-Mexico. Năm 2021, chính quyền Panama đếm được 200 người nhập cư Trung Quốc đi qua con đường bộ nguy hiểm giữa Nam và Trung Mỹ. Năm 2022, con số này tăng gấp 10 lần, và năm 2023 đã là hơn 25.000 người. Còn tại Mỹ, theo cơ quan hải quan và biên phòng, khoảng 37.000 người Trung Quốc bị bắt vì nhập cư trái phép vào nước này trong năm 2023, tăng gần 10 lần so với năm 2022, 50 lần so với năm 2021 và gấp đôi cả 10 năm trước cộng lại. Làn sóng di cư ồ ạt có lẽ là cho chúng ta một góc nhìn mới, đằng sau vẻ hào nhoáng của một siêu cường quốc. Nhưng liệu năm 2024 đã là đỉnh điểm của khủng hoảng, hay chỉ là khoảng lặng trước cơn phong ba ập đến Bắc Kinh?
Từ sau khi tân Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ áp thuế 60% lên hàng hóa Trung Quốc, nhiều công ty nước ngoài đã bắt đầu cắt giảm đầu tư hoặc rút lui hoàn toàn khỏi thị trường này với tốc độ chóng mặt. Johnson & Johnson đã cắt giảm ít nhất 20% lực lượng lao động tại Trung Quốc. Nhà máy của Panasonic tại Thanh Đào đã cắt giảm 1.200 công nhân. Rất nhiều công ty nổi tiếng nước ngoài cũng đang lặng lẽ rút lui khỏi thị trường nước này. Tháng 5 năm 2024, Microsoft rút lui. Tháng 8, IMB sa thải nhân viên. Apple chuyển hoạt động sang Việt Nam và Ấn Độ. Họ đang rút lui và liên tục bán tháo. Sự rời đi của những công ty lớn này khiến cho nhiều người Trung Quốc mất việc làm và không biết bám víu vào đâu. Hãy nhìn vào số lượng người mất việc ở thành phố Tô Châu trong năm 2024. Nơi này từng được gọi là thành phố cấp tỉnh mạnh nhất vì có rất nhiều vốn đầu tư từ nước ngoài. Nhưng hiện tại thì rất nhiều khoản đầu tư đó đã bị rút đi và các công ty đang sa thải nhân viên hàng loạt. Theo thống kê, hơn 20.000 công ty đã đóng cửa tại Tô Châu trong năm nay. Sự rời đi của mỗi nhà đầu tư nước ngoài đồng nghĩa với việc sa thải ít nhất là vài trăm, thậm chí là vài ngàn người. Các nhà máy điện tử ở nơi đây từng đem đến việc làm cho lượng lớn lao động nhập cư. Nhưng bây giờ, rất nhiều trung tâm thương mại vắng tanh và số lượng cửa hàng đóng cửa cũng tăng lên mỗi ngày. Trước đây, nếu muốn mở cửa hàng trong trung tâm thương mại, bạn phải có mối quan hệ. Nhưng giờ đây thì hàng loạt đang đóng cửa. Nhiều nhà máy trống vắng, dù cho thuê giá rẻ, cũng không ai muốn thuê. Sự phát triển kinh tế nhanh chóng của Trung Quốc trong những năm qua phần lớn là dựa vào vốn đầu tư nước ngoài. Giờ đây khi các nhà đầu tư ngoại quốc đang tăng tốc rời đi, nó trở thành một cú sốc lớn đối với nền kinh tế. Ngay cả thành phố hạng nhất của Trung Quốc như Thượng Hải cũng không thoát khỏi bi kịch. Theo dữ liệu công khai, 12.000 công ty đã đóng cửa tại thành phố trong nửa đầu năm 2024. Đầu tiên là IBM, sau đó là SAP. Nhưng các khổng lồ Internet từng được ngưỡng mộ này cũng buộc phải sa thải nhân viên. Hiện tại thì ở Trung Quốc, ngay cả những người có trình độ cao tốt nghiệp từ các trường đại học lớn cũng không thoát khỏi số phận thất nghiệp, chứ chưa nói đến những người bình thường. Với những người này, họ sẽ làm gì để sinh tồn? Họ sẽ đi đâu? Có lẽ quý vị cũng đã có câu trả lời rồi phải không ạ? Có 3 lý do chính giải thích tại sao nhà đầu tư nước ngoài lại rời bỏ Trung Quốc. Thứ nhất là rủi ro chính trị. Các luật như luật chống gián điệp và luật chống Đài Loan độc lập đã khiến nhà đầu tư càng ngày càng lo ngại về rủi ro chính trị tại Trung Quốc. Thứ hai là bởi tiêu dùng giảm. Kinh tế nội địa chậm lại, chi tiêu của người tiêu dùng giảm. Các công ty nước ngoài từng thu lợi từ thị trường tiêu thụ tỷ dân, giờ đây khó giữ được lợi nhuận như trước. Thứ ba là chủ nghĩa dân tộc gia tăng. Các chiến dịch yêu nước và giáo dục đã thúc đẩy việc tẩy chay hàng ngoại, khiến cho thị trường và các công ty nước ngoài ngày càng thu hẹp. Mặc dù Trung Quốc vẫn là cường quốc sản xuất, nhưng nền kinh tế của họ quả thực đang tụt dốc không phanh. Thị trường bất động sản trì trệ, niềm tin người tiêu dùng suy giảm, tài chính của chính quyền những phương xuống cấp. Và các cuộc đàn áp gần đây đối với doanh nghiệp càng khiến cho người dân và các nhà đầu tư mất niềm tin vào chính quyền. Đối với các công ty nước ngoài, tình hình càng khó khăn hơn khi họ phải đối mặt với sự phân biệt đối xử trên thị trường và thậm chí là có nguy cơ bị giam giữ nhân viên. Rời đi có lẽ là sự lựa chọn an toàn nhất vào lúc này. Thưa quý vị, từ nỗi sợ bị chính quyền thanh trừng của người giàu, đến cuộc sống ngột ngạt không có hy vọng của người nghèo, cho tới làn sóng rút vốn ồ ạt của các công ty nước ngoài, tất cả đã cộng hưởng và tạo nên một làn sóng chạy trốn mạnh mẽ nhất từ trước tới nay, khỏi siêu cường thứ hai thế giới. Đó là chưa kể đến hàng loạt những vấn đề như dịch bệnh đang có nguy cơ bùng phát, hay những thiên tai nhân họa liên tiếp ập đến trong những năm qua. Số phận của người Trung Quốc đang trở nên u ám và bất định hơn bao giờ hết. Câu hỏi đặt ra là, liệu Bắc Kinh có thể vực dậy nền kinh tế và niềm tin của người dân, hay sẽ còn lún sâu hơn nữa vào vũng lầy suy thoái? Đặc biệt là khi Tổng thống Donald Trump, người vốn không mấy hào cảm với chính quyền ông Tập, mới tái nhậm chức vào ngày 20 tháng 1 vừa qua. Hãy chia sẻ ý kiến của quý vị cho Triết lý nhân sinh biết ở phần bình luận bên dưới nhé. Có rất nhiều điều cần rút ra.
Nếu bạn thấy video này trên kênh Triết lý Nhân sinh có giá trị, vui lòng để lại nhận xét bên dưới và đừng quên thích, chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của Triết lý Nhân sinh để biết thêm những bài học ý nghĩa hơn. Cảm ơn bạn đã tham gia cùng Triết lý Nhân sinh trên hành trình hướng tới việc giác ngộ và nghệ thuật của lòng trắc ẩn. Hẹn gặp lại bạn vào những video tiếp theo trên kênh Triết lý Nhân sinh. Thân ái!